Kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng tôi muốn giới thiệu với các bạn câu chuyện về một con người đặc biệt. Có những con người sinh ra để trở thành một phần của lịch sử, có những con người làm thay đổi lịch sử, và cũng có những con người trở thành biểu tượng của cả một dân tộc. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu hành trình kể chuyện cuộc đời của Fidel Castro, người đã dẫn dắt cách mạng Cuba đến thắng lợi. Người bạn lớn thủy chung của nhân dân Việt Nam, người từng tuyên bố, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Câu nói đã khiến hàng triệu người Việt Nam xúc động và ghi nhớ suốt nhiều thế hệ. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Querido pueblo de Cuba, con profundo dolor comparezco para informar a nuestro pueblo, a los amigos de nuestra América y del mundo, que hoy, 25 de noviembre del 2016, a las 10:29 horas de la noche, falleció el comandante en jefe de la Revolución Cubana, Fidel Castro Ruz. Ngày 25 tháng 11 năm 2016, Cuba tiễn biệt người lãnh đạo đã gắn bó với đất nước gần nửa thế kỷ. Một con người mà hàng triệu người dân Cuba vẫn gọi bằng cái tên giản dị, Fidel. Trong lịch sử hiện đại, hiếm có nhân vật nào để lại dấu ấn sâu đậm như Fidel Castro. Ông lãnh đạo Cuba trong gần nửa thế kỷ, trải qua 10 đời tổng thống Hoa Kỳ, đi qua chiến tranh lạnh, khủng hoảng tên lửa Cuba, đối mặt với hàng trăm vụ ám sát và nhiều biến động lớn của thế giới. Nhưng điều làm nên vị trí đặc biệt của Fidel Castro không chỉ là thời gian cầm quyền. Đó còn là những dấu ấn mà ông để lại đối với Cuba và thế giới. Dưới sự lãnh đạo của Fidel Castro, Cuba xây dựng hệ thống y tế và giáo dục phổ cập được nhiều tổ chức quốc tế ghi nhận về thành tựu phát triển con người, đồng thời trở thành một tiếng nói có ảnh hưởng trong các phong trào giải phóng dân tộc và các hoạt động đoàn kết quốc tế, đặc biệt tại châu Phi và Mỹ Latin. Có những con người mà cuộc đời họ gần như đồng nghĩa với lịch sử của một dân tộc. Fidel Castro là một trong số đó. Sau thắng lợi của cách mạng Cuba năm 1959, quan hệ giữa Cuba và Hoa Kỳ nhanh chóng rơi vào đối đầu. Chính sách cải cách của chính quyền Fidel Castro cùng việc Cuba lựa chọn con đường phát triển độc lập đã khiến ông trở thành đối tượng bị chỉ trích mạnh mẽ từ phía Hoa Kỳ và một số nước phương Tây. Vì thế, cho đến hôm nay, đánh giá về Fidel Castro vẫn tồn tại nhiều góc nhìn khác nhau. Nhưng có một điều mà hầu hết các nhà nghiên cứu lịch sử đều thống nhất. Ông là một trong những nhân vật có ảnh hưởng lớn nhất của thế kỷ 20. Sự ra đi của Fidel Castro, người đã hình thành một chương đặc biệt trong lịch sử Cuba, đã để lại tiếc thương khôn nguôi cho nhân dân Cuba và bạn bè Nam châu, đặc biệt nhân dân các nước Á, Phi, Mỹ Latin. Nhưng để hiểu vì sao một con người lại có thể để lại dấu ấn sâu đậm như vậy, chúng ta cần quay trở về đúng nơi câu chuyện bắt đầu. Tập 1. Cậu bé lớn lên trong đồn điền mía. Đó là Cuba của những năm 1920. Một hòn đảo vừa giành được độc lập từ Tây Ban Nha chưa lâu, nhưng vẫn chịu ảnh hưởng sâu sắc của Hoa Kỳ về kinh tế và chính trị. Mía đường là ngành kinh tế quan trọng nhất của đất nước. Khắp miền đông Cuba là những cánh đồng mía trải dài bất tận. Song hành với sự phát triển ấy là khoảng cách rất lớn giữa các chủ đồn điền và những người lao động làm thuê. Piran khi ấy chưa phải là một thị trấn, cũng chưa phải một ngôi làng. Chỉ là vài ngôi nhà gỗ nằm bên con đường đất đỏ giữa những cánh đồng mía nối tiếp nhau đến tận chân trời. Ban ngày là tiếng dao phát mía. Ban đêm là ánh đèn dầu leo lét trong những căn nhà của công nhân. Mỗi mùa thu hoạch, hàng trăm lao động Cuba và Haiti lại tìm đến Piran kiếm sống. Họ dựng những căn nhà đơn sơ ngay bên cạnh đồn điền, làm việc từ lúc mặt trời mọc cho đến khi trời tối. Giữa khung cảnh ấy, ngày 13 tháng 8 năm 1926, một cậu bé cất tiếng khóc chào đời. Tên cậu là Fidel Alejandro Castro Ruz. Không ai khi ấy có thể hình dung rằng đứa trẻ ấy sau này sẽ làm thay đổi lịch sử Cuba. Cha của Fidel là Angel Castro y Aguis, một người nhập cư gốc Galicia,
Tây Ban Nha. Từ một người lính và lao động làm thuê, ông từng bước gây dựng được một điền trang trồng mía và chăn nuôi khá lớn ở Biran. Mẹ của Fidel là Lina Ruz González, một phụ nữ Cuba hiền hậu, giàu nghị lực. So với phần lớn các gia đình nông dân quanh vùng, gia đình Fidel có cuộc sống khá sung túc. Sau này, khi nhìn lại tuổi thơ của mình, Fidel từng nói trong cuộc đối thoại với nhà báo Ignacio Ramonet: "Tôi không phải là con của một người lao động nghèo, cũng không thiếu những điều kiện vật chất và xã hội để có một cuộc sống khá sung túc." Trích trong sách Fidel Castro Cuộc đời tôi, tự truyện qua đối thoại, xuất bản năm 2007. Đó là sự thật. Fidel không sinh ra trong nghèo khó. Nhưng tuổi thơ của cậu lại không chỉ gắn với ngôi nhà của gia đình. Ngay bên cạnh là nơi sinh sống của những người công nhân làm thuê. Trong số họ, có nhiều lao động Haiti sang Cuba kiếm kế sinh nhai. Con em của họ chính là những người bạn đầu tiên của Fidel. Không ai biết những đứa trẻ chạy chân trần trên các cánh đồng mía năm ấy sẽ ảnh hưởng đến cậu bé Fidel như thế nào. Nhưng nhiều thập niên sau, khi hồi tưởng về Biran, một trong những điều Fidel nhớ đầu tiên là những người bạn nghèo đã cùng ông lớn lên. Nhiều năm sau, Fidel nhớ lại: "Tất cả những người bạn chơi cùng tôi ở Biran đều là những người nghèo nhất." Trong một đoạn hồi tưởng khác, ông nói: "Việc lớn lên cùng con em những người lao động trong đồn điền đã khiến tôi không sớm hấp thụ lối sống của giai cấp tư sản." Biran không chỉ cho Fidel một mái nhà. Nơi đây dạy cậu cưỡi ngựa, bơi qua những con suối, leo cây, khám phá những cánh rừng. Và quan trọng hơn cả là lớn lên giữa những con người lao động bình dị. Nhiều năm sau, khi nhìn lại cả cuộc đời mình, Fidel từng nói: "Không ai sinh ra đã là một nhà cách mạng. Tôi đã tự rèn luyện để trở thành một người cách mạng. Có lẽ, hành trình tự rèn luyện ấy đã bắt đầu từ Biran. Từ những cánh đồng mía. Từ những người bạn nghèo. Và từ những điều mà một cậu bé lặng lẽ quan sát mỗi ngày. Một cậu bé sinh ra trong một gia đình khá giả. Lớn lên giữa hai thế giới, một bên là cuộc sống đủ đầy của gia đình, một bên là những nhọc nhằn của người lao động trên đồn điền." Chỉ hơn 20 năm sau, cái tên Fidel Castro sẽ gắn với cuộc tấn công pháo đài Moncada, mở đầu cho một hành trình làm thay đổi vận mệnh đất nước Cuba. Biran đã cho Fidel một tuổi thơ, nhưng Santiago de Cuba sẽ cho cậu những bài học đầu tiên về tri thức, kỷ luật và công bằng. Từ đây, hành trình của một cậu bé trong đồn điền mía sẽ dần chuyển thành hành trình của một con người đi tìm lý tưởng sống. Đó là câu chuyện chúng ta sẽ cùng khám phá trong tập tiếp theo. Kênh có sử dụng tư liệu của Trung tâm Fidel Castro, báo Granma Cuba, hãng tin Prensa Latina và một số hình ảnh minh họa do AI tạo ra. Kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi. Hội hữu nghị Việt Nam Cuba, thành phố Hồ Chí Minh. Nếu các bạn thấy hữu ích, hãy bấm nút like và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.